Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi đám người Long Hậu Thần liều mạng bảo vệ và chống lại kẻ địch thì rốt cuộc Hạo Nguyệt cũng đã thành công tiến hóa ra cái đầu thứ tư. Tuy nhiên, đúng vào thời khắc ấy, ba vị ma thần lần trước lại xuất hiện muốn tiêu diệt nó. Thế nhưng, với sức mạnh đã tiến hóa của bản thân, cộng thêm việc Long Hậu Thần lúc này đã có thêm một lá bài tẩy thì không tốn quá nhiều thời gian, cả đám đã có thể trở về Liên minh Thánh Điện. Ngay sau đó, dưới sự dẫn đầu của Long Hậu Thần, 7 người đã cùng nhau đi tới tháp nhiệm vụ liệp ma đoàn để thăng cấp đoàn đội. Nhìn thấy đám người trẻ tuổi này xuất hiện, nhân viên công tác ở quầy hầu như cùng đứng lên, sắc mặt cung kính cúi đầu chào. Long Hậu Thần trực tiếp hỏi nhân viên công tác quầy nhiệm vụ trinh sát, hướng dẫn bản thân thăng cấp lên sang ma đoàn cấp suất. Nhân viên ngây ra một lúc, sau đó mới nói: tôn kính liệp ma giả, thăng lên cấp suất cần toàn thành viên trong đội tu vi tăng lên cấp 6. Hơn nữa, xong nộp công hơn 10 vạn là có thể tiến hành khảo hạch thăng cấp. Ngài xác định không? Long Hậu Thần gật đầu, đáp: ta xác định, nhưng cái gì là khảo hạch thăng cấp? Nhân viên rất kiên nhẫn giảng giải, bởi vì liệp ma đoàn mỗi lần thăng một cấp sẽ nhận nhiệm vụ khó khăn hơn nhiều, liên minh vì bảo vệ an toàn cho nhóm liệp ma giả. Bởi vậy, lúc thăng cấp cần tiến hành khảo hạch nhất định, chỉ có đoàn đội thông qua khảo hạch xác thực có thể nhận cấp nhiệm vụ càng cao mới hoàn thành thăng cấp. Rất nhanh, Lâm Khâm lập tức tiến lên giao dịch 10 vạn công huân cho nhân viên công tác. Khi đã hoàn tất thủ tục thì bọn họ đi đến sân đấu Thánh Minh tiến hành khảo nghiệm. Dựa theo thứ tự, người thứ nhất tiến hành khảo nghiệm là Vương Nguyên Nguyên. Cô ăn mặc chỉnh tề, áo giáp không gian thủ hộ. Nhìn bộ giáp thì ngay cả giám khảo cũng phải đố kỵ. Người ta mới cấp 6 đã mặc trang bị cấp huy hoàng, lại nhìn giám khảo, áo giáp chỉ là cấp linh ma mà thôi. Và rất nhanh, khảo nghiệm diễn ra, Vương Nguyên Nguyên từ đầu đến cuối chỉ phát động một kích. Trong quá trình ấy, cô còn thử nghiệm chút năng lực linh lô của mình. Cô nàng phát động công kích rất đơn giản, thời không môn linh lô nháy mắt truyền tống. Sau đó, cô xuất hiện sau lưng chiến sĩ giám khảo chiến tông rồi phát động liệt không pháo. Vị chiến sĩ giám khảo chỉ kịp xoay người, bản năng dùng tấm thuẫn ngăn cản. Ngay sau đó, tấm thuẫn vỡ người bay, trực tiếp bị đánh văng khỏi sàn đấu. Tiếp đến là Thải Nhi, nàng cầm theo gậy trúc tiến vào sàn đấu. Nhị Xuân nóng giận, giám khảo thân hình chợt lóe, gã sử dụng năng lực ẩn thân mạnh nhất của thích khách cấp 6. Ngay sau đó, không trung chợt lóe bóng đen, hai bóng đen tựa như rồng bay khỏi mặt nước, xẹt qua đỉnh đầu Thải Nhi. Ngay lúc đó, Thải Nhi động, dường như bả vai cô chỉ nhẹ động đậy. Sau đó, nguyên bản một Thải Nhi thoáng chốc biến thành 6 cái. Sau tiếng va chạm, gần như bỗng chốc xuất hiện trong không khí. Ngay sau đó, bóng dáng thích khách giám khảo xuất hiện ở giữa không trung, hứng chịu toàn bộ công kích khác nhau từ 6 thân ảnh quỷ mị của Thải Nhi. Gã đã thua cuộc, thế nhưng vì quá tò mò nên vị giám khảo này đã lên tiếng. Vì sao ảnh phân thân của cô có thể chia thành 6 cái, không phải tên hành giả cấp 6 chúng ta tối đa chỉ có thể phân thành 3 cái sao? Thải Nhi nhàn nhạt nói, ta không có nghĩa vụ chỉ điểm ông, hơn nữa ông cũng không thể làm được như thế. Nói xong câu đó, nàng đã trở lại bên cạnh Long Hậu Thần. Tiếp đến là Lâm Hâm, người đối chiến với hắn là giám khảo sở hữu ma pháp phong hệ. Vừa bắt đầu, y đã tạo ra một bức màn phòng hộ vững chắc. Đáng tiếc, gã gặp phải là Lâm Hâm, ma pháp sư không biết ma pháp cung kích. Gã ở bên này phòng ngự, Lâm Hâm niềm vui mừng. Hắn không ngừng rót vào ma lực vào pháp trượng, cùng hỏa chú thuật, tiến hành dung hợp. Khi một hỏa diễm đầu lâu màu xanh bay lên không trung, đạp thẳng tới ma pháp sư giám khảo. Điều giám khảo có thể làm chỉ là quay đầu bỏ chạy. Sau hắn, Tư Mã Tiêm với tính cách không ngại va chạm và háo chiến cũng dễ dàng đánh bại vị nữ mục sư nhờ vào Tử Huyễn Thần Lưu Linh Lô. Trần Anh Nhi và Hàn Vũ hiển nhiên cũng không làm mọi người thất vọng. Kế đến, chỉ có Long Hậu Thần do xuất hiện 4 cái linh cánh trong khi khảo trắc linh lực nên vẫn phải đợi liên minh đưa ra quyết định mà thôi. Cũng trong lúc ấy thì tại luyện ngục Ma Long, sau một thời gian dài tu luyện chịu phạt, A Bảo đã chính thức rời khỏi nơi này. Thực lực hắn tăng lên đáng kể, toàn bộ môn hạ thấy vị thái tử của chúng bước ra thì cung kính cúi đầu, nhưng A Bảo không quan tâm. Trong đầu hắn lúc này chỉ có một ý niệm duy nhất là đánh bại Long Hậu Thần. Đến đây thì cũng hết tập 102 Thần Ấn Vương Tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.